Ở trong video này thì em hướng dẫn cho các bác thiết lập cái vật liệu cạnh bao, hay là chúng ta còn gọi là nẹp chỉ. Thì đầu tiên các bác vào trong thư viện này, vào bảng vật liệu cạnh bao này. Thì khi vào trong này thì nó cũng tương tự như vật liệu dạng tấm, là có các thông tin. Thì nếu trong trường hợp nó có một số cái vật liệu sẵn trong này mà chúng ta không sử dụng thì chúng ta chỉ cần tích vào nó, chọn vào nó và chúng ta tích vào xóa bỏ thôi. Còn khi chúng ta tạo mới thì chúng ta tích vào tạo mới đây. Ngay sau khi tạo mới thì chúng ta cái con dấu trỏ của cái con trỏ chuột nó sẽ nhảy vào chỗ vật liệu này. Thì chúng ta có thể là đặt tên ở đây. Giả sử như ở đây chúng ta làm cái nẹp vân gỗ. Thì trong cái nẹp bao thì của chúng ta ấy, thường là có hai loại. Về cái khẩu độ, nghĩa là cho nẹp đơn và nẹp đôi. Vì phần mềm là nó không phân biệt được, cho nên chúng ta phân biệt được là theo cái độ rộng của độ dày của tấm ván. Vì vậy chúng ta cần phải phân biệt được là nẹp đơn thì chúng ta cứ đặt nó là nẹp vân gỗ 20. Còn nếu mà trong trường hợp nẹp đôi thì chúng ta sẽ ta sẽ thay tên bằng 40. Tiếp theo là ở cái độ dày. Độ dày thì trên thị trường cũng có rất nhiều loại nẹp, 0,5 cho đến 1 mm. Vì vậy nếu mà các bác ở trong cái khu vực thị trường của bác thì các bác có thể là mua và chúng ta có thể đo để chúng ta nhập vào đây. Đấy, tuy nhiên là thông thường thì ở đây là để cho chẵn ván chúng ta tính thì chúng ta thường là để làm 1 mm. Nếu mà nẹp của An Cường là thường là 1 mm, hoặc là có một số nẹp ở hàng ngoài thì nó khoảng 0,8. Còn nẹp mỏng hơn thì các bác cần phải khai báo là 0,5. Thì giả sử ở đây độ dày các bác sẽ gõ vào đây. Tài liệu tham khảo này thì các bác có thể là cóp cái phần này thôi, nó không ảnh hưởng gì. Các bác cóp cho xuống dưới đây, có cũng được, không có cũng được. Còn ở cái đơn giá này, đơn giá thì các bác có thể nhập cái giá của các bác mua vào. Tùy theo cái cách sau này các bác xây dựng là giá vật liệu đầu vào hay là giá bán ra, thì lúc đấy sẽ phải cần có cái tính toán để làm sao cho nó phù hợp. Giá bán ra thì chúng ta cần phải là nhân công máy móc, rồi thiết bị nhà xưởng, rồi lãi. Sau đó chúng ta sẽ tính như thông thường thì chúng ta sẽ tính trên mét vuông tủ. Còn nếu mà các bác nhập đầu vào thì chúng ta có thể là gõ giá vào đây. Giả sử như em nhập là 5.000 một mét. Thì về trong cái nẹp này thì các bác nên chọn cái màu sắc này để chúng ta định dạng cái phần màu nẹp. Bởi vì nếu mà chúng ta chọn đúng cái màu vân gỗ theo cái map màu của cái tấm vật liệu dạng tấm ấy, thì chúng ta sẽ không phân biệt được là chỗ nào đã có chỉ, chỗ nào chưa. Dù là chúng ta sau này chúng ta cũng sẽ xây dựng là nó phần mềm để nó tự động nó thêm chỉ hay bớt chỉ, nhưng mà vấn đề là nhiều trường hợp, một số trường hợp chúng ta cũng cần phải thêm bớt thủ công. Vì vậy theo em là các bác nên để cái màu sắc của cái nẹp chỉ này theo cái màu đơn sắc này. Giả sử như màu chúng ta sẽ chọn màu đỏ cho cái nẹp vân gỗ này. Còn ở cái phần đường dẫn map màu này và nâng cao này thì là giống như làm ở trong cái phần vật liệu dạng tấm thôi. Chúng ta chỉ cần chọn map màu mà chúng ta cho vào. Nhưng mà như lúc nãy em đã nói là không nên dùng, chúng ta nên dùng cái màu đơn sắc này để tạo màu cho cái chỉ, để chúng ta sau này chúng ta dễ phân biệt. Tương tự thì chúng ta có thể nẹp vân gỗ 20 thì chúng ta sẽ tạo cái nẹp vân gỗ 40 cho những trường hợp mà chúng ta chập tấm. Và độ dày vẫn là 1 mm. Và đơn giá thì đương nhiên có thể là sẽ đắt hơn, giả sử như 7.000. Và ở cái màu sắc này chúng ta chọn, giả sử như là chúng ta sẽ chọn là màu xanh. Và tương tự như vậy chúng ta có thể sẽ làm là nẹp màu trắng, nẹp màu đen, theo rất nhiều các loại vật liệu mà chúng ta nhập về. Nếu trong trường hợp chúng ta chưa có thì chúng ta chỉ cần tạo mới giống như làm lúc nãy.
Đấy, giả sử như cái hay dùng nhất là ví dụ như nẹp màu trắng 20, và đơn giá màu trắng, giả sử chúng ta để là màu vàng đi, màu vàng. Và tương tự chúng ta cũng sẽ lại làm là cái nẹp màu trắng 40, độ dày 1, đơn giá là 7.000. Thì với cái màu sắc này thì ngoài những cái màu như này thì các bác có thể tích vào cái phần chữ khác này, sau đó chúng ta chọn thêm ở những cái màu này, hoặc là nếu mà thêm nữa thì chúng ta có thể lựa chọn thủ công vào cái, các bác kích vào đây thôi, và chúng ta sẽ lựa chọn di chuyển những cái khu vực màu, và chúng ta sẽ chọn bằng cái thanh kéo này để chúng ta lựa chọn cái màu sắc. Đấy, thì các bác tích vào đây thôi thì chúng ta sẽ lại lựa chọn được cái màu, thêm cái màu sắc khác. Một cái khác nữa là khi các bác tạo cái nẹp này thì chúng ta có thể tạo ra những cái nẹp để đánh dấu vị trí cái vát cạnh, vị trí vát cạnh. Thì giả sử như với cái nẹp vân gỗ 20 này, chúng ta tạo thêm một cái nữa là cái gì? Nẹp ở đây chúng ta có thể chỉ cần là vân gỗ vát VAT chẳng hạn, và cũng độ dày tương tự, và cái tiền thì chúng ta sẽ nhập vào đây. Và cái vân gỗ vát này thì chúng ta sẽ để một màu khác để chúng ta có thể là sau này chúng ta có thể theo dõi được. Thì trong quá trình vẽ, với những chỗ nào mà chúng ta vắt cạnh thì chúng ta sẽ tích vào đó để chúng ta chuyển thành là vân gỗ vát là cái gì. Sau khi mà in tem ra thì nó sẽ chỉ ở cái cạnh đấy là chúng ta cần phải vắt cạnh. Tương tự thì chúng ta có thể tạo cái, ví dụ như là cái vân gỗ, ví dụ như là 35 chẳng hạn, gỗ, hoặc là chúng ta chỉ cần ghi là tay vát 35, tay móc 35, tay móc 35, và cái độ dày này chúng ta gõ là 35.